Bà chủ cho em một suất đầy bát này nhé. Của nó đấy. Trời ơi, ăn bát này sao? Vậy thì hơi tốn tiền đó. Không sao, đây là 200 tệ. Hãy làm cho em đi. Có làm được không? Không thì tránh ra để tôi làm. Suất này to quá, tôi chưa gặp bao giờ. Để em không bị thiệt thì cứ đong ra bát nhé. Cũng là một ý kiến hay đó. Như vậy sẽ được mấy bát thế? Được 4 bát nhé. Ít vậy sao? Em cứ ngỡ phải 10 bát. Không có đâu. Bát đầu tiên nhé. Đây là bát thứ hai, bát thứ ba, bát cuối cùng đây. Cái gì thế? Đây là phần quà đấy, ngon bá cháy luôn. Tiếp đến là phần thịt giải. Đây là thịt giải cừu. Phần thịt được đánh giá ngon nhất nhì của cừu. Đổ phần giải cừu vào đây, thêm mùi và hành lá, cho nước dùng vào, thêm một môi nữa là xong. Nào nào đánh chén thôi. Các bạn hãy nhìn đi, đã thấy kích thích không? Đã thèm nhỏ dãi chưa? Giờ S sẽ cho thêm tí ớt. Mời các bạn cùng ăn nhé.